Chào mừng bạn đến với kênh Mẹ vào bếp. Hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các bạn cách làm món sữa chua chanh leo trân châu. Đây là một món ăn rất ngon và cũng rất tốt cho sức khỏe. Nếu bạn nào yêu thích món ăn này, hãy cùng vào bếp với mình nhé. Nguyên liệu chúng ta chuẩn bị gồm 100g bột năng, 2 quả chanh leo, 2 hộp sữa chua và đường. Chúng ta bắt đầu làm nhé. Trước tiên chúng ta sẽ cho bột vào để chúng ta nhào trước nhé. Sau đó chúng ta sẽ cho nước sôi vào để chúng ta nhào. Tiếp theo là chúng ta sẽ dùng tay để nhào khối bột này thật mịn và thật đồng nhất. Sau đó chúng ta sẽ chia bột thành từng miếng nhỏ đều nhau. Sau đó chúng ta lại tiếp tục lăn và chia những miếng bột này thành những miếng bột nhỏ hơn. Cuối cùng chúng ta lăn những miếng bột nhỏ thành những khối dài như thế này, sau đó chúng ta sẽ cắt thành từng miếng nhỏ vừa ăn. Làm lần lượt như vậy cho đến hết. Bánh đã xong, bây giờ chúng ta sẽ đi luộc nhé. Chúng ta sẽ cho một nồi nước lên bếp để chúng ta luộc bánh. Khi nước sôi đều như thế này thì chúng ta sẽ thả bánh vào. Sau đó chúng ta dùng đũa để chúng ta khuấy đều cho bánh khỏi bị két xuống đáy nồi. Cuối cùng chúng ta sẽ đậy vung lại và đun lửa to cho nước sôi. Khi nước sôi đều và bánh nổi lên trên mặt nước như thế này và chuyển sang màu trong là được nhé. Sau đó chúng ta sẽ tắt bếp và ủ bánh trong khoảng 15 phút. Sau 15 phút thì bánh đã được, chúng ta sẽ vớt ra một cái tô lớn như thế này. Sau đó chúng ta cho đường vào để đảo đều, để cho món bánh trân châu của chúng ta không bị dính vào nhau và sẽ trong hơn, ngon hơn và đậm vị hơn. Tiếp theo chúng ta sẽ cắt quả chanh leo này làm đôi để lát nữa chúng ta sẽ cho vào trong chè. Mọi thứ nguyên liệu đã sẵn sàng, bây giờ chúng mình sẽ trình bày thành phẩm của mình lên bát nhé. Trước tiên chúng ta sẽ múc vào trong bát một ít trân châu. Sau đó chúng ta sẽ đổ vào đây một hộp sữa chua. Và cuối cùng chúng ta sẽ cho chanh leo vào. Wow, mùi chanh leo thơm lắm các bạn. Chanh leo tím này có vị chua chua ngọt ngọt và cái vị chua không gắt như chanh leo vàng các bạn ạ. Ăn rất là dễ ăn và rất là tốt cho sức khỏe và còn đẹp da nữa đấy. Nếu như bạn nào mà đang ở trong chế độ ăn kiêng thì chúng mình ăn món chanh leo với sữa chua này sẽ rất tốt đấy. Bây giờ mình sẽ thử thành phẩm nhé. Ngon lắm các bạn, các nguyên liệu hòa quyện lại với nhau, hòa quyện với mùi hương của chanh leo và sữa chua tạo nên một món ăn rất tuyệt vời. Nếu bạn nào yêu thích món ăn này, hãy cho mình một like và nhớ đừng quên nhấn nút đăng ký để không bỏ lỡ những video mới nhất từ mình nhé. Chúc các bạn thành công, hẹn gặp lại các bạn ở video lần sau.